Kênh Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh canh ha, một loại bánh canh sắc tai truyền thống của miền Tây. Bánh canh đa năng thì ngoài nấu súp thịt, các bạn có thể nấu chè bánh canh ngọt cũng ngon, hoặc là mình nấu bánh canh tôm nước cốt dừa kiểu miền Tây cũng ngon luôn. Làm một lần vậy nè, mình để dành ăn từ từ, vừa tiện mà vừa nhanh nữa. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video ha. Phần bột thì mình dùng 150g bột gạo là một chén, 150g bột năng luôn là 2 loại 300g, thêm muỗng cà phê muối. Các bạn sẽ cho hết lần lượt 2 loại bột vô trong thau nha. Mình dùng tỷ lệ 1:1 luôn, bánh canh nó có độ dai và độ mềm. Thêm chút muối để sợi bánh canh nó đậm đà hơn. Mình trộn sơn cái nha. Rồi các bạn chuẩn bị nước sôi đi, để mình cho nước sôi vô trong bột, giúp bột của mình nó lấy trùng, nó không có bị chảy bột nè. Và mình cho vào đây là từ 280 cho đến 300ml nước sôi già luôn ha, là nước sôi phải ụp luôn á. Thì mình hãy cho trực tiếp vào trong bột liền, không có để cho nó bay hơi, thì bột của mình nó sẽ sệt lại và nó dẻo mịn lắm. Các bạn cứ trộn đều từ từ. Cái lượng hút nước của bột cũ thì nó bằng tỷ lệ nước luôn, còn nếu bột mới thì cái lượng nước nó ít hơn chút. Cứ trộn đều lên, lớp bột khô nó sẽ phủ đều cái phần nước, thì bột của mình nó sẽ không có bị nhão đâu. Để khử cái mùi bột thì mình cho vào đây vài giọt nước chanh nha, ít thôi, hoặc là giấm cũng được nữa. Bột của mình nó sẽ không có bị hôi cái mùi bột đóng gói á. Do ở đây là mình dùng bột gạo mịn, cái loại bột tinh bột gạo thì nó dễ hôi hơn so với mình dùng cái loại bột gạo lọc dạng hạt. Các bạn sẽ nhồi đều lên nha. Lúc này bột vẫn còn nóng, nhồi nhanh vậy nè, để cho bột của mình nó mịn hơn. Còn nếu mà các bạn chờ nó nguội quá thì phần bột nó khô, mình khó nhồi lắm, nó không có được có dính á. Nhồi được chút xíu thì nó mịn vậy nè. Bột nó cũng nhanh mịn lắm các bạn. Mình dùng nước nóng trực tiếp nên là khối bột của mình nó dẻo mịn. Và cái bước nhồi này nếu như có thời gian nhiều, các bạn cứ nhồi lâu một chút, bột nó sẽ dai mềm và cái bánh canh của mình nó không có bị bở. Xong rồi mình pha chút xíu bột áo, thì dùng bột năng hay bột gạo cũng được. Mình sẽ cho khối bột ra, các bạn nhồi lại nha. Như mình nói là cái bước nhồi này giúp cho bột của mình nó dai ngon nè, cái sợi bánh canh luộc ra nó sẽ không có bị bở, giống như là cái kiểu truyền thống làm bằng gạo xay vậy đó. Nhồi khoảng 5 cho đến 10 phút thì bánh canh nó dai ngon lắm. Mình sẽ chia ra ha. Do là bánh canh sắc tai cho nên là mình chia ra cho nó nhỏ dài vậy nè, để mình cán ra thì cái sợi nó sẽ ngắn hơn. Cán cho nó mỏng vừa thôi, cũng đừng có mỏng quá một chút cắt ra nó bị nhuyễn dữ lắm. Còn nếu mà cái này các bạn không có sắc tai thì mình dùng khuôn mình ép cũng được luôn ha. Dùng cái khuôn ép và cái cho trực tiếp vào trong cái nồi nước sôi để mình luộc thì bánh canh nó sẽ nhanh hơn. Mình làm xong hết thì hãy sắc một lần luôn, xếp chồng lên nhau và nhớ thoa thêm bột. Mình thích cho nó dai cho nên cái phần bột áo mình dùng là bột năng á. Sắc ra sợi cũng đừng có sắc nhỏ quá. Sắc nhỏ quá thì nó dễ bị rụng lắm. Mình sắc to vậy nè. Sắc cho nó đều rồi cái mình phủ thêm bột áo. Nếu mà các bạn để lâu thì mình phủ nhiều bột ha, rồi chút nữa mình bảo quản trong ngăn đông tủ lạnh. Còn mà mình dùng liền trực tiếp trong hôm nay luôn thì không cần phải phủ nhiều bột đâu. Mình cứ phủ sao cho nó đừng có bị dính vào nhau những cái sợi tách rời là được Sắc cho nó đều hết ra. Đây là cái kiểu làm truyền thống, mình thấy vừa đơn giản mà bánh canh cũng ngon nữa đó. Làm xong thì phủ thêm chút bột nữa. Ở đây là mình chia sẻ cho các bạn cái cách mà mình bảo quản luôn ha. Thì cái sợi bánh canh làm xong vậy nè, cứ phủ đều bột rồi cái trộn đều nó lên. Mình cho vào trong hộp thì các bạn để được 1 tháng ở trong ngăn đông tủ lạnh luôn. Sợi bánh canh nó không có bị hư gì hết. Làm nhiều khi ăn mình lấy ra mình chỉ cần luộc lại là ăn được Nếu mà làm ăn trong hôm nay luôn thì không cần phải cho vào hộp, mà mình cho trực tiếp ra cái mình luộc. Còn ở đây thì mình sẽ cất nha.
đó, phủ nhiều bột vậy nè thì sợi bánh canh của mình á, khi mà lấy từ ngăn đông ra nó sẽ không có bị nhão, nó không có bị dính chùm á. Đậy kín nắp rồi cho vào tủ lạnh, hoặc là không cho vào trong hộp thì các bạn cho vào trong những cái bọc ni lông cũng được nữa. Rồi cái phủ thêm bột vậy nè, để tủ đông, khi ăn thì mình lấy ra mình ăn thôi. Đây là cái phần bột mình để được 2 ngày trong tủ đông rồi đó. Bây giờ lấy ra sẽ nấu súp ăn nha. Lấy ra các bạn không có cần phải chờ cho nó nguội bớt cái hơi lạnh đâu, mà mình cho trực tiếp vào trong cái nồi nước sôi rồi cái mình luộc luôn nha. Và trong cái nước này thì mình cho chút xíu dầu ăn để cho nó, cái sợi bánh canh của mình luộc ra nó bóng hơn. Luộc ở lửa trung bình thôi, cho bánh canh của mình nó chín từ từ thì nó sẽ không có bị bở mềm. Lúc này thì các bạn đẩy nhẹ nhẹ chút để cho nó đừng có bị đóng ở dưới đáy á. Rồi mình để đây mình nấu, cho nước nó sôi lên từ từ để sợi bánh canh nó chín. Mình thỉnh thoảng thì mình đẩy nhẹ cái nha, do là mình phủ nhiều bột áo cho nên là cái nước luộc nó sẽ hơi lợn cợn chút, nhưng mà vẫn để đây mình luộc tiếp cho sợi bánh canh của mình nó trong và nó nổi lên trên mặt thì nó chín. Rồi vớt lên nha. Các bạn thả vào trong nước, mình rửa sơ cái phần bột. Mình rửa vậy thì bánh canh của mình nó sẽ không có bị nhão á, nó cũng không có bị hôi mùi bột nữa. Cứ vớt lên hết rồi các bạn thả qua mình rửa lại cho nó sạch. Rửa một nước thôi, không có cần phải rửa nhiều đâu. Xong rồi bây giờ mình sẽ vớt nó lên ha, để qua bên cái rổ á cho nó ráo cái phần nước này. Bánh canh á, vớt lên để ráo thì các bạn để yên vậy. Mình để khoảng 1 tiếng là sợi bánh canh nó khô à. Rồi mình ăn có thể ăn súp nè, nấu súp xương thịt, nêm hạt nêm, chút xíu đường, muối cùng với củ cải đỏ. Thì cái phần này mình thấy ai cũng biết nấu rồi cho nên mình quay nhanh qua ha. Cuối cùng là hành tỏi phi thơm, một ít tiêu xay nữa. Ăn cùng là nước mắm hoặc là nước tương. Bánh canh thì ăn nước mắm nó sẽ thơm hơn. Mình nấu đây là có xương nè và có tôm luôn á. Các bạn nhìn thấy đói bụng không? Hấp dẫn quá ha. Một cái tô bánh canh xương súp. Nấu kiểu này thì ăn nó không có ngán. Còn nếu mà thích độ béo thì các bạn nấu cùng với nước cốt dừa. Mình cũng có chia sẻ nhiều cái cách nấu bánh canh tôm kiểu miền Tây rồi, cho nên là hôm nay mình nấu xương súp. Hoặc là các bạn nấu chè bánh canh ngọt nước cốt dừa cũng ngon nữa. Nếu như mà các bạn thích có nhiều cái kiểu nấu khác nhau thì tìm kiếm ở trong kênh của mình nha. Các bạn chỉ cần bấm từ khóa bánh canh ngọt alo Trà Vinh, hoặc là bánh canh tôm alo Trà Vinh, hoặc là bánh canh sắc tai, thì tất cả các từ khóa mà các bạn kèm theo alo Trà Vinh thì nó sẽ hiện ra ha. Đến đây thì chúc các bạn ngon miệng. Đừng quên đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, xem kênh miễn phí ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.